Nữ chính Hoa Nghê vô tình xuyên không về thời cổ đại, nhìn mọi thứ lạ lẫm xung quanh, Hoa Nghê vô cùng sợ hãi. Sau đó vô tình vấp ngã và được một anh chàng đẹp trai đỡ lấy. Trước đó Hoa Nghê đang mặc đồ cổ trang và phát tờ rơi trên phố. Vì phát quá ế nên cô đã nghĩ ra một cách siêu hay. Quả nhiên ý tưởng này vô cùng thành công và rất nhanh cô đã phát hết tờ rơi. Nhưng ngay khi đưa bông hoa cuối cùng cho một người lạ, bất ngờ người ấy lại kéo cô quay về thời cổ đại. Tuy nhiên cô lại bị giáo chủ Khổng Tước hiểu lầm là người của Bách Hoa Sát đang mai phục ở đây. Cũng may nam chính Lý Mục Dương đã đứng ra giúp cô giải vây. Bởi vì sự xuất hiện của Hoa Nghê nên vô tình thắp cháy vạc thánh, vì thế mọi người đều cho rằng cô là thánh sứ Khổng Tước. Để giữ mạng, Hoa Nghê chỉ đành thừa nhận mình chính là thánh sứ Khổng Tước trong truyền thuyết, sau đó dùng mấy chiêu mèo vặt ở hiện đại để qua mắt mọi người. Tuy Hoa Nghê khiến thành chủ rất vui, nhưng Lý Mục Dương lại bắt đầu nghi ngờ cô, sau đó bảo cô ấy hãy đứng ra tạo mưa cầu phúc cho dân chúng. Nghe vậy thành chủ cũng hạ lệnh cho cô trong vòng 3 ngày phải tạo ra mưa, nếu thất bại sẽ xử tử kẻ giả mạo như cô. Sau đó lệnh cho Lý Mục Dương phụ trách giám sát thánh sứ. Sau một đêm ngủ no say, Hoa Nghê quên mất mình đang ở thời cổ đại. Khi cô ấy đang mắt nhắm mắt mở tìm điện thoại thì một mama đến gọi cô dậy. Sau đó Hoa Nghê buộc phải ngồi yên để mama trang điểm. Tuy nhiên cách ăn mặc ở đây khiến Hoa Nghê có chút khó hiểu vì nó quá lộ liễu. Thì ra ở thành Khổng Tước không có sự phân biệt giữa nam và nữ. Phụ nữ cũng có thể ra trận và vào triều làm quan, đàn ông thì ngược lại họ có thể ở nhà chăm sóc con cái, thêu thùa may quần áo. Thậm chí phụ nữ nạp thêm tam phu tứ phu cũng là chuyện thường tình. Lúc này Hoa Nghê ngửi thấy một mùi hương thơm phun phức. Trong lúc đang mua túi thơm thì lại gặp Lý Mục Dương. Thấy Hoa Nghê không mua được túi thơm vừa ý, Lý Mục Dương liền làm một cái riêng biệt tặng cô. Trong lúc Hoa Nghê chìm đắm trong sắc đẹp của Lý Mục Dương thì nha hoàn cầm đến chậu hoa mà hôm qua cô tặng thành chủ và nói rằng hoa này rất lạ, không tu không dễ và cũng không có dấu hiệu thối rữa. Thấy vậy Hoa Nghê nói rằng đây là hoa vĩnh cửu, chỉ cần để đó thì nó sẽ tự tươi rói mãi thôi. Hơn nữa còn nói rằng đây là loại hoa thần cô ấy mang từ trên trời xuống. Tuy nhiên Lý Mục Dương lại không tin vào huyền học. Anh ấy cho rằng mọi phép màu đều tuân theo quy luật tự nhiên, hoặc là do con người sắp đặt, nhưng nếu do con người sắp đặt thì kiểu gì cũng để lại dấu vết. Sau đó còn hỏi cô đã chuẩn bị lễ cầu mua đến đâu rồi. Khi ấy Hoa Nghê mới nhớ ra mình còn có chuyện quan trọng phải làm. Thế nên cô ấy bảo Lý Mục Dương ngày mai đưa cô đến thôn Phong Niên. Khi họ đến nơi thì trời cũng đã tối. Hơn nữa còn bắt gặp một chàng trai đang đào hôn. Đương nhiên nữ chính Hoa Nghê sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Nhưng xui cái là nữ tử ấy quá mạnh nên cô chỉ có thể trốn sau Lý Mục Dương. Sau đó yêu cầu Lý Mục Dương đưa cho cô ta 50 lượng trả tiền xính lễ. Có như thế mới được cứu chàng trai ra khỏi hố lửa. Tối đến Lý Mục Dương cố tình tắt đèn. Sau đó nhân lúc Hoa Nghê đang đi thắp đèn thì thử cô ấy. Trong chốc lát một chiếc đũa nhanh chóng bay đến cô nhưng Hoa Nghê lại không hề né tránh. Tuy nhiên Lý Mục Dương vẫn chưa chịu dừng lại. Anh ấy lại dùng ghế khiến cô vấp ngã. Khi thấy Hoa Nghê sắp đập mặt xuống đất thì Lý Mục Dương lại nhanh chóng giữ cô lại. Mặc dù không nhận thấy điều gì bất thường ở cô nhưng Lý Mục Dương vẫn không khỏi nghi ngờ. Còn bên này Hoa Nghê vì không có điện thoại lướt nên không thể nào ngủ được. Xui cái nữa là cái bụng bắt đầu kêu rì rào, đang tính ăn chút gì đó thì Lý Mục Dương lại bất ngờ đánh gục cô, sau đó tìm thấy một chiếc cốc trong túi xách cô ấy. Sáng hôm sau khởi hành, Hoa Nghê lại gặp vấn đề lớn, không ngờ chàng trai được cô cứu hôm trước lại đến và muốn lấy thân đền ơn cứu mạng, thậm chí còn khóc lóc nói rằng nếu cô không thu nhận mình thì mẹ anh ta lại sẽ gả anh ta cho người khác. Lý Mục Dương thấy vậy liền bỏ đi trước và để cô ấy quyết định, thế nên cuối cùng Hoa Nghê quyết định đưa chàng trai ấy đi theo mình. Đến ngày cầu mưa nhưng thời tiết vẫn cứ nắng chan chan, để không bị lộ tẩy, Hoa Nghê bắt đầu bịa chú niệm. Tuy nhiên sau khi niệm xong, bầu trời vẫn không có gì khác biệt. Lúc này Hoa Nghê hít một hơi thật sâu, sau đó làm điên làm khùng, nhìn bầu trời vẫn không có gì thay đổi, thượng sư tố cô giả thần giả quỷ, hơn nữa còn buộc tội cô là người của Bách Hoa Sát. Nghe vậy Lý Mục Dương đã trấn an thành chủ rằng thánh sứ hành sự có lẽ khác với người thường nên muốn thành chủ cho cô ấy chút thời gian. Hết cách Hoa Nghê chỉ đành dùng hết trí nhớ của mình để đọc bảng tuần hoàn hóa học. Hành động kỳ lạ của cô ấy đã thu hút đám trẻ phía dưới học theo. Còn tưởng lần này sắp tiêu đời thì đột nhiên có tiếng sấm vang lên, bầu trời đầy mây đen kéo đến và bắt đầu mưa rất to. Cứ như thế nhờ sự may mắn, Hoa Nghê thành công trở thành thánh sứ Khổng Tước thực thụ. Mấy ngày sau Lý Mục Dương luôn ở cạnh nữ chính bởi vì anh ấy muốn biết rốt cuộc cô ấy làm cách nào mà có thể cầu mưa được. Thấy vậy học bá Hoa Nghê đã nói với anh ấy về những kiến thức từ tương lai. Thực ra mấy ngày trước cô ấy đã phát hiện ra có đám mây đen xuất hiện. Sau đó nhờ vào một chiếc khăn tay và chiếc cốc để kiểm tra độ ẩm không khí. Nếu độ ẩm tăng lên thì chiếc khăn tay sẽ hấp thụ nhiều nước hơn. Sau đó Hoa Nghê lần lượt tiến hành kiểm nghiệm ở thành Khổng Tước và thôn Phong Niên nên mới biết mấy ngày sau thôn Phong Niên chắc chắn sẽ có mưa, còn cô ấy chẳng qua là người ăn may mà thôi. Nghe vậy Lý Mục Dương bắt đầu kính phục cô và muốn mời Hoa Nghê ở lại để cùng cô học hỏi. Kết quả từ ngày Hoa Nghê chuyển đến, Lý Mục Dương luôn mơ thấy một cô gái. Điều khiến anh ấy kinh ngạc là cô gái này lại chính là Hoa Nghê. Thế nên Lý Mục Dương đã cho người bí mật điều tra về thân phận cô ấy. Thuộc hạ điều tra ra được cô ấy là trẻ mồ côi. Tuy nhiên trong mấy ngày ở cạnh nhau, Lý Mục Dương luôn cảm thấy Hoa Nghê khác với người của giáo Khổng Tước. Điều khác thường ở chỗ Hoa Nghê không hề giấu giếm, hiên ngang thẳng thắn, nhưng lại không thể phát hiện được manh mối nào. Điều đáng sợ hơn là không biết cô ấy đã dùng thủ đoạn gì mà có thể vào trong giấc mơ của anh ấy. Thế nên Lý Mục Dương chuẩn bị cho cô ấy biến mất, còn bên này giáo chủ đang chuẩn bị cho Hoa Nghê lễ gia nhập giáo hội. Sau đó lấy máu của cô ấy dung hòa với thần quyền huyết mạch để liên kết vận mệnh với Khổng Tước giáo. Ngay khi Hoa Nghê nghĩ rằng buổi lễ đã hoàn thành, giáo chủ lại yêu cầu cô ấy ở lại đây một đêm để trò chuyện cùng thần Khổng Tước, nhưng đây là một cái cớ để thủ tiêu cô ấy mà thôi. Tuy nhiên Hoa Nghê không hề biết rằng mình rất may mắn khi Lý Mục Dương cũng muốn thủ tiêu cô, chỉ là không ngờ khi nam chính ra tay, Hoa Nghê đột nhiên ngất đi. Lý Mục Dương cũng phát hiện trên cổ cô có điều dị thường,
Tuy nhiên anh ấy vẫn muốn lấy mạng cô. Tuy nhiên khi Hoa Nghê sắp bị dao đâm, cô ấy đột nhiên cắn chặt vào tay Lý Mục Dương không chịu buông ra, nhưng khi cô ấy thả ra thì cổ trùng trong cơ thể cô lại chuyển sang người anh ấy. Sau khi Hoa Nghê tỉnh lại, Lý Mục Dương đành phải mượn cớ vì đuổi theo thích khách nên mới đến tận đây, hơn nữa còn phát hiện trên người cô có 2 xích vĩ phù. Còn nói với Hoa Nghê rằng xích vũ phù là một loại sâu bọ, mẹ con sống chung, nếu cùng lúc được cấy vào cơ thể một người thì sẽ ăn dần lục phủ ngũ tạng của người đó. Nếu nó được cấy vào cơ thể hai người thì hai người này sẽ chung chi giác, tức là một người tổn thương thì hai người đều chết. Hơn nữa khoảng cách xa nhất không thể vượt quá 3 trượng. Sau đó còn nói dối rằng để bảo đảm tính mạng của thánh sứ nên anh ấy đã dẫn một con còn lại vào người. Muốn loại bỏ cổ trùng này phải đợi đến khi hoa quỳnh nở và lấy xương hoa làm mồi nhử mới có thể rút độc trùng ra khỏi cơ thể hai người họ. Thế nên để hoa nở nhanh, Hoa Nghê cần tìm một loại vải kín gió nhưng mỏng nhẹ truyền ánh sáng. Tuy nhiên vải loại này ở thời cổ xưa có hạn. Nếu muốn làm ra loại vải này cần thêm một thứ nữa, thành phần quan trọng này chính là kén tằm. Sau đó Hoa Nghê cho người bỏ kén tằm vào trong nước có pha cho gỗ theo tỷ lệ 3:7, với sự giúp đỡ của chủ phường. Hoa Nghê đã có được một tấm lưới lụa chắc chắn, bây giờ chỉ cần làm thành một chiếc đèn lồng và úp nó vào hoa quỳnh và đợi ngày hoa nở. Tuy nhiên trùng độc trong người Lý Mục Dương và Hoa Nghê là trùng mẹ nên khoảng cách giữa hai người không thể quá 3 thước. Tối đến thiếu thành chủ Dung Ngọc, người luôn thích Lý Mục Dương đã lấy hết can đảm cầm Tuyết Liên đến tỏ tình với anh ấy, không ngờ người nằm trong chân lại là Hoa Nghê. Sau khi biết sự thật, Dung Ngọc không hề tức giận, ngược lại còn muốn giúp Hoa Nghê tìm ra kẻ chủ mưu đằng sau. Trước khi đi còn hẹn Lý Mục Dương ngày mai gặp nhau tại Thiên Hương Lâu. Thực ra Lý Mục Dương là thủ lĩnh của Bách Hoa Sát, để thân phận không bị bại lộ và dễ dàng hành động, anh ấy đã dùng cỏ nguyệt kiến và phấn hoa khiến Hoa Nghê ngất đi. Tuy nhiên Lý Mục Dương đã quên mất tác dụng của trùng độc, nếu Hoa Nghê ngất đi thì anh ấy cũng bị ảnh hưởng. Tối đến Lý Mục Dương lại bắt đầu mơ giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ một cô gái từ trên trời rơi xuống, khi đến bế cô gái ấy thì phát hiện người đó không ai khác chính là Hoa Nghê. Sau khi tỉnh lại thì lại nhìn thấy cô gái trong mơ ấy. Sau đó Hoa Nghê đi theo Lý Mục Dương đến Thiên Hương Lâu. Tuy nhiên cô ấy vô cùng sốc với phú bá Dung Ngọc, vì trai mà sẵn sàng chi trả cả mớ tiền chỉ để lấy lòng Lý Mục Dương. Tuy nhiên không kiếm chút lợi không phải là nữ chính Hoa Nghê. Cô ấy đành mặt dày xin rất nhiều quần áo đẹp. Lý Mục Dương còn tính vạch rõ ranh giới với Dung Ngọc và yêu cầu chủ tiệm tính tiền cho mình những bộ quần áo Hoa Nghê mua. Nhưng sau khi nhìn thấy cô ấy mua quá nhiều đồ nên liền từ bỏ ý định này. Sau khi mua quần áo xong, Dung Ngọc đưa hai người đến bờ sông xem phong cảnh. Lúc này Dung Ngọc muốn mượn cảnh đẹp để tỏ tình với anh ấy. Kết quả lại bị Hoa Nghê phá đám. Tuy nhiên khi mặt trời lặn Dung Ngọc vẫn chưa chịu từ bỏ. Cô ấy thậm chí còn chuẩn bị sẵn một bữa ăn mời Lý Mục Dương. Thấy tình hình không ổn, Lý Mục Dương liền kéo Hoa Nghê chuồn đi. Thậm chí vì trốn Dung Ngọc mà cả hai còn dùng vải che lại. Lúc này khi nhìn vào gương mặt đẹp trai này, Hoa Nghê lại bắt đầu chìm đắm nên không nhận ra Lý Mục Dương đang muốn thủ tiêu mình. Tối đến đang trên đường trở về, Lý Mục Dương đột nhiên cảm thấy lòng ngực đau nhức. Khi quay lại thì phát hiện Hoa Nghê đã bị một người áo đen bắt cóc. Sau khi đuổi theo tên thích khách và đòi lại người thì cảnh tượng trong mơ lại thực sự xảy ra. Mà người bắt cóc Hoa Nghê không ai khác chính là thượng sứ. Hắn ta làm như vậy là để kiểm chứng xem thử Lý Mục Dương và Hoa Nghê có thực sự bị trùng độc hay không. Tuy nhiên Hoa Nghê vì là một thánh sứ nên cần phải chủ trì các công việc của giáo phái và buộc phải chọn ra một lang quân. Lưu ý quan trọng là sau cuộc thi kết thúc cần phải ban phát cốc hoa lưu ly cho người chiến thắng. Tuy nhiên vì đi quá gấp nên Hoa Nghê không hề nghe rõ thuộc hạ nhắc nhở. Điều đáng buồn cười là Hoa Nghê lại nghe cốc lưu ly hoa thành nụ hôn hoa. Sau khi trải qua nhiều lớp sàng lọc, người chiến thắng lại là Lý Mục Dương. Khi đến lúc thực hiện nghi lễ cuối cùng, Hoa Nghê lại vội lau miệng sạch sẽ rồi chạy tới hôn anh ấy. Sau khi hiểu rõ mọi chuyện, Hoa Nghê chỉ muốn tìm một cái lỗ chui vào, quê quá là quê rồi. Ngày hôm sau trong lúc cả hai đang hớn hở đợi hoa quỳnh nở thì đột nhiên một tên thích khách xuất hiện và cướp lấy chậu hoa đi, sau đó đập vỡ đậu hoa. Còn bên này Hoa Nghê cũng bị phi tiêu độc đâm trúng và rơi xuống nước. Để cứu mạng cô ấy, Lý Mục Dương đành phải giúp cô giải độc, nhưng không ngờ lại có kẻ mượn chuyện này để gây chuyện và vạch trần chuyện hai người trúng độc xích vĩ phù. Lúc này Hoa Nghê từ từ tiến về phía trước, trong lúc thượng sứ tưởng rằng có thể hạ gục cô ấy thì Hoa Nghê liền tát hắn một cái. Sau đó nhân cơ hội nói ra lý do mình thường xuyên đi cùng Lý Mục Dương là vì muốn anh ấy bảo vệ cô. Sau đó vạch trần kẻ cố ý hãm hại mình không ai khác chính là thượng sứ. Sau đó Lý Mục Dương nói thêm, ngày thánh sứ bị ám sát, anh ấy để lại phấn hoa trên người thích khách, nếu thích khách quay về báo tin thì trên người kẻ sai khiến hắn nhất định cũng sẽ dính phấn hoa thấm sa. Hơn nữa phấn hoa này không màu không mùi và khó loại bỏ, hơn nữa nó cũng có thể thu hút côn trùng thấm sa sống nhờ vào hoa. Nếu muốn biết sự thật chỉ cần bắt côn trùng kiểm nghiệm là được. Quả nhiên vừa thả côn trùng ra, chúng liền bay vào người thượng sứ. Thật ra khi Lý Mục Dương giải độc cho Hoa Nghê thì vô tình phát hiện ra rằng máu độc đã hút trùng độc ra khỏi cơ thể hai người. Bởi vì thượng sứ quá nóng lòng muốn giết hai người họ nên không nhận ra mà thôi, vì thế Hoa Nghê mới có cơ hội đánh bại hắn. Còn về côn trùng thấm sa là do Lý Mục Dương cố tình gọi đến, vì anh ấy tình cờ nhìn thấy túi thơm của hắn có mùi thơm côn trùng thích mà thôi. Còn bên này khi Dung Ngọc nhìn thấy phi tiêu trên cửa, cô ấy liền cho rằng vụ ám sát này liên quan đến Bách Hoa Sát, bởi vì xưa nay chúng luôn để lại cơn mưa hoa, phi tiêu bay giống như mưa rơi. Thêm vào đó trên phi tiêu này lại có khắc hình cánh hoa, nên đây chắc chắn là do Bách Hoa Sát làm. Tối đến lại có người dùng phi tiêu ám sát Dung Ngọc, mục đích là dẫn dụ cô đến một căn nhà. Bên trong chính là hang ổ của Lý Mục Dương, tuy nhiên anh ấy chưa từng ra lệnh này. Thế nên chắc chắn có người cố ý hãm hại muốn anh ấy bại lộ thân phận. Lý Mục Dương rời đi từ cửa sau và trốn vào một trong phòng. Người tắm trong phòng chính là Hoa Nghê. Lúc này thuộc hạ và lục soát thì thấy Hoa Nghê đang tắm. Nghe tiếng hét của cô ấy, Dung Ngọc vội vàng xông vào. Tuy nhiên Lý Mục Dương đã nhanh chóng núp dưới bồn tắm và dùng kiếm uy hiếp cô.
Hoa Nghê cố tình ra hiệu cho chị em tốt rằng bên trong có người, không ngờ Dung Ngọc lại sờ vào nước và nói rằng nước nguội quá. Sau khi Dung Ngọc đi, Lý Mục Dương liền ngoi lên và dùng đao uy hiếp cô ấy. Chuyện đã đến nước này, Hoa Nghê mới biết hóa ra Lý Mục Dương chính là thủ lĩnh Bách Hoa Sát đang mai phục ở thành Khổng Tước. Xui cái nữa là cô ấy đã bị Lý Mục Dương gieo độc, chỉ cần trên người có dấu ấn này thì cô sẽ trở thành người của Bách Hoa Sát. Thế nên mỗi tháng đều phải đến tìm anh ấy để lấy thuốc giải, nhưng nếu hôm nay có người thứ ba biết chuyện này thì cô chỉ có con đường chết. Để ngăn cản Hoa Nghê tiết lộ thân phận thật của mình, Lý Mục Dương chỉ có thể dùng độc khống chế cô ấy. Tuy nhiên cảnh tượng này anh ấy đã từng thấy trong mơ. Tối đến Lý Mục Dương lại tiếp tục mơ thấy giấc mơ kỳ lạ, anh ấy mơ thấy mình đang bái đường với một cô gái, mà cô gái này lại chính là Hoa Nghê. Khi nhìn thấy gương mặt đáng sợ ấy, Lý Mục Dương đột nhiên tỉnh giấc, với nỗi sợ hãi kéo dài. Lý Mục Dương đã cho người mời đại phu nổi tiếng nhất thành đến và nói với ông ấy rằng mình thường mơ thấy một người con gái, hơn nữa những giấc mơ đó lại ứng nghiệm ở hiện thực. Không ngờ đại phu nghe xong và cho rằng anh ấy mắc bệnh tương tư nên khuyên Lý Mục Dương không nên quá chấp niệm chuyện tình cảm mà nên thuận theo tự nhiên. Sau đó Lý Mục Dương lại nghe nói đến một vị chân nhân, sau đó kể cho ông ấy những chuyện mình từng mơ và sinh thần bát tự của bản thân. Không ngờ chân nhân lại nói anh ấy và Hoa Nghê là người trong định mệnh, nói xong liền yêu cầu Lý Mục Dương theo ông ấy học đạo và học phí là 10 lượng bạc. Lý Mục Dương tức giận trừng mắt nhìn thuộc hạ rồi bỏ đi, còn bên này Hoa Nghê vì để tìm hiểu về Bách Hoa Sát, cô ấy đã nhờ Dung Ngọc đến kể cho mình nghe những tội ác mà Bách Hoa Sát gây ra, cũng vì thế Hoa Nghê biết được Dung Ngọc vô cùng căm ghét Bách Hoa Sát. Tuy nhiên Hoa Nghê lại cho rằng giáo Khổng Tước đang cố ý gây sự, tất cả tội danh họ buộc tội cho Bách Hoa Sát có thể được giải thích một cách khoa học. Còn bên này Lý Mục Dương vẫn luôn vì chuyện giấc mơ mà phân tâm, ngay cả cha anh ấy cũng cho rằng Lý Mục Dương mắc bệnh tương tư, và người này không ai khác chính là cô gái hay đi theo anh ấy. Tuy nhiên Lý Mục Dương lại liên tục phủ nhận. Ông cha gợi ý cho con trai một cách, muốn quên một người chỉ cần rời xa người đó càng xa càng tốt là được. Câu nói này của cha khiến Lý Mục Dương như được khai sáng, anh ấy bắt đầu cố ý giả vờ như không nhìn thấy Hoa Nghê. Tuy nhiên Hoa Nghê lại không hiểu ý, ngược lại đuổi theo và mắng anh ấy trên đường. Hết cách Lý Mục Dương chỉ đành quay lại chào hỏi. Lúc này Hoa Nghê nói với anh ấy rằng mình muốn rút khỏi Bách Hoa Sát. Tuy nhiên Lý Mục Dương lại không đồng ý và bỏ đi ngay. Thế là Hoa Nghê giả vờ bị bệnh và nhờ ông cha gọi Lý Mục Dương về. Khi về đến nhà và nhìn thấy Hoa Nghê, anh ấy ngay lập tức muốn bỏ đi nhưng lại bị ông cha ép ở lại và hầu hạ thánh sứ. Lúc này Hoa Nghê lại một lần nữa đề xuất rút khỏi Bách Hoa Sát, nhưng Lý Mục Dương vẫn không đồng ý. Hết cách Hoa Nghê chỉ đành dùng chiêu cuối là quỳ xuống ôm chân anh ấy. Kết quả lại bị Lý Mục Dương uy hiếp, nếu còn dám làm bừa thì ta sẽ khiến cô không nhìn thấy mặt trời ngày mai. Tuy nhiên ngày hôm sau Hoa Nghê lại đến tìm Lý Mục Dương, hơn nữa còn dùng đao uy hiếp. Nếu anh ấy không đồng ý thì cô ấy sẽ hẹo ngay tại chỗ. Thật ra Lý Mục Dương cũng có ý định thả Hoa Nghê rời đi để thoát khỏi mộng cảnh. Nghe vậy Hoa Nghê nhanh chóng lấy ra một tờ giấy thanh minh, trên đó viết rõ những gì Bách Hoa Sát làm không liên quan đến cô. Để chắc chắn hơn cô ấy còn yêu cầu Lý Mục Dương đóng dấu, nhưng lúc cô chuẩn bị rời đi thì chợt nhớ tới hoa độc trên người còn chưa được giải trừ. Thế nên liền quay lại và nhờ Lý Mục Dương giải độc cho mình. Thế là Lý Mục Dương liền nói cho cô phương pháp giải độc. Đi đến sau núi tìm rễ bạch ngọc rồi ngâm nước 1 tuần và uống mấy ngày thì độc tố tự nhiên sẽ được chữa khỏi. Nghe vậy Hoa Nghê liền đưa theo nha hoàn đến sau núi tìm rễ bạch ngọc. Tuy nhiên để tìm được thần dược không phải chuyện dễ. Không ngờ Hoa Nghê lại dễ dàng tìm thấy rễ bạch ngọc trong núi. Tuy nhiên khi cô ấy đến để lấy nó thì bất ngờ rơi vào cái bẫy. Xui cái là lúc này trời mưa to. Không ngờ tất cả những chuyện này là do Lý Mục Dương bày ra. Anh ấy muốn trả thù Hoa Nghê vì đã ảnh hưởng đến tâm trí mình. Ngày hôm sau Hoa Nghê cùng Dung Ngọc đến tham gia đại hội thơ ca. Tuy nhiên vừa đến Hoa Nghê không chỉ rót đầy rượu cho toàn học tử mà còn đóng cửa sổ và đốt lò than trong thời tiết nóng nực. Sở dĩ Hoa Nghê làm vậy là để tìm ra tên thích khách đã ám sát công chúa đêm qua, thông qua chiêu thức độc đáo của hắn. Lý Mục Dương đoán rằng người này có thể đến từ Đắc Nguyệt Phường, bởi vì công tử của Đắc Nguyệt Phường từ nhỏ không chỉ học cầm kỳ thi họa mà còn luyện một số võ công phòng thân. Hơn nữa đêm qua Lý Mục Dương có đánh rơi kiếm của tên thích khách, nhưng trong lúc cấp bách hắn lại rút dao văn để giữ mạng. Dao văn này được làm từ gỗ trúc chỉ dùng để cắt giấy tuyên. Hơn nữa Hoa Nghê còn biết hắn bị thương ở xương quai xanh, thế nên mới nảy ra ý định này để dụ tên thích khách lộ diện. Quả nhiên vì quá nóng nên các học tử đều vội vàng cởi áo ra, nhưng Hoa Nghê vẫn không phát hiện được gì. Lúc này Lý Mục Dương cũng cải trang đến đây. Hơn nữa lần này còn có sự xuất hiện của Thanh Kiến công tử, cũng chính là chủ nhân của Đắc Nguyệt Phường. Tuy nhiên khinh công hắn ta sử dụng trùng hợp lại rất giống tên thích khách đêm qua. Để có thể nhìn rõ bộ mặt thật của hắn, Hoa Nghê đã đẩy Lý Mục Dương lên sân khấu để cạnh tranh tài năng văn học với anh ấy. Bởi vì chỉ cần thắng cuộc thi thì có thể nhìn thấy diện mạo thật của Thanh Kiến công tử. Sau đó Lý Mục Dương vừa múa kiếm vừa vẽ trên bàn gỗ. Chẳng mấy chốc chiếc bàn biến thành một bức họa khổng tước tuyệt đẹp. Tuy nhiên Thanh Kiến lại cho rằng con khổng tước này vẫn còn thiếu chút sống động. Thế là Lý Mục Dương liền tháo chiếc châm cài trên tóc Hoa Nghê ra, sau đó dùng nó làm đôi mắt của khổng tước. Cũng vì thế một con khổng tước đầy khí thế ra đời. Sau đó Thanh Kiến lại đưa ra một câu đối khác và tuyên bố rằng nếu ai có thể đối lại câu đối này thì sẽ là người được chọn. Lúc này Hoa Nghê sau khi thấy câu đối liền mạnh dạn giơ tay. Tuy nhiên vật lý là tên gọi của hàng ngàn năm sau, thế nên mọi người ở đây không ai hiểu vật lý là gì. Hoa Nghê giải thích rằng cái gọi là vật lý chính là nguyên lý của vạn vật, ngay cả tinh thần bắt đầu cũng phải tuân thủ hai từ vật lý. Lời giải thích đầy khó hiểu của Hoa Nghê lại nhận được sự tán dương của mọi người, cũng vì thế cô ấy trở thành vị khách đặc biệt và cuối cùng cũng được chiêm ngưỡng dung nhan thật của vị công tử này. Tuy nhiên Thanh Kiến đã sớm nhận ra cô là thánh sứ khổng tước, để kiểm tra xem trên xương quai xanh hắn có vết thương hay không, Hoa Nghê giả vờ hất nước vào người đối phương. Nhưng Thanh Kiến phản ứng quá nhanh và tránh được đòn tấn công của cô. Sau đó Hoa Nghê lại mượn cớ y phục hắn ta quá đẹp nên muốn mặc thử.
nhưng không ngờ lại lần nữa bị Thanh Kiến từ chối khéo. Hết cách, Hoa Nghê chỉ đành sử dụng tuyệt chiêu cuối, cô ấy giả vờ đến đám bóp và nhân cơ hội vạch áo đối phương ra. Nhưng kết quả lại không phát hiện được gì. Lúc này Hoa Nghê vô cùng xấu hổ, khi cô ấy tính tìm cớ chuồn đi thì bị Thanh Kiến giữ lại. Sau đó tặng cho cô một miếng ngọc bội và nói rằng nếu sau này muốn tìm hắn thì chỉ cần cầm miếng ngọc bội này là được. Tuy nhiên vị công tử này không hề đơn giản như vậy. Khi Hoa Nghê vừa đi, kẻ chủ mưu núp sau đã xuất hiện và nhắc nhở Thanh Kiếm không nên để tình cảm lu mờ trí óc. Còn bên này Lý Mục Dương cũng tình cờ nghe được chuyện Hoa Nghê vạch áo nam nhân khác. Sau khi trở về, anh ấy cảm thấy không vui và nói những điều kỳ lạ. Để chọc tức Lý Mục Dương, Hoa Nghê bắt đầu khen Thanh Kiếm không chỉ thẳng thắn mà còn tặng cho cô miếng ngọc bội. Kết quả miếng ngọc bội bị Lý Mục Dương lấy đi với lý do đây là cấm vật. Hoa Nghê không tin mình không đấu lại Lý Mục Dương, thế nên lệnh cho thuộc hạ xông lên, cuối cùng lại bị nha hoàn Lý Mục Dương dọa sợ hú hồn. Dạo gần đây trong thành có liên tiếp trẻ em bị mất tích, không rõ sống chết. Tuy nhiên hành động của hung thủ vô cùng kỳ lạ. Hắn ta bắt cóc trẻ sau đó để lại một bông hoa đỏ như máu, mà chuyện này sẽ do ai điều tra? Đương nhiên là thánh sứ Hoa Nghê và Lý Mục Dương rồi. Trên đường đi cả hai bắt gặp một đứa trẻ sắp sửa bị bắt cóc. Sau đó cả hai đưa cậu bé về phủ, nhưng khi tra hỏi thì cậu bé lại nói là không nhớ gì cả. Tuy nhiên lúc này khi ông cha nhìn thấy đứa trẻ thì tưởng là con của hai người họ nên thúc giục Lý Mục Dương nhanh chóng mang xin lễ đến hỏi cưới. Hoa Nghê nghe vậy liền gật đầu đồng ý ngay. Rất nhanh một lúc sau cô ấy đã bị giáo chủ gọi đến và yêu cầu cô không nên nhúng tay vào chuyện này. Tuy nhiên Hoa Nghê lại không nghe lọt tai lời bà ấy nói và còn hứa rằng sẽ không làm giáo chủ mất mặt. Sau khi đọc thông báo tìm người, mọi người nhận ra những đứa trẻ mất tích có vài điểm chung. Dù giàu hay nghèo thì đều là bé trai, hơn nữa còn trạc tuổi như nhau. Tuy khác năm sinh nhưng sinh thần lại nằm trong tháng này. Thế nên đây không chỉ đơn giản là vụ buôn người. Lúc này Hoa Nghê liền nghĩ ra một kế dụ rắn khỏi hang. Đó chính là dùng một đứa trẻ làm mồi nhử dụ hung thủ xuất hiện. Trong lúc mọi người không biết nên chọn ai thì Thân Đồng xuất hiện và xung phong nhận nhiệm vụ này. Bởi vì Thân Đồng và Lý Mục Dương có nét giống nhau nên Lý Mục Dương và Hoa Nghê sẽ đóng giả làm cha mẹ của cậu bé. Sau đó cả ba vào Thiên Hương lâu và giả vờ ngủ lại một đêm. Tối đến Hoa Nghê vì không có máy sấy tóc nên cũng lười sấy đầu. Thấy vậy Lý Mục Dương mượn lý do không sấy khô sẽ bị đau đầu để đến lau tóc cho cô. Khi Hoa Nghê ngại ngùng bỏ đi thì bị Lý Mục Dương níu lại. Hoa Nghê còn tưởng anh ấy thích mình thật. Không ngờ Lý Mục Dương nói rằng bởi vì phát hiện có người ngoài cửa nên mới diễn tròn vai mà thôi. Lúc này khi Dung Ngọc đến thì cũng phát hiện một người phụ nữ lén lút ngoài cửa. Tuy nhiên vì thân thủ ả ta quá nhanh nên đã để ả chạy mất. Tối đến Lý Mục Dương lại mơ thấy ác mộng. Lần này anh ấy không hề mơ thấy Hoa Nghê mà mơ về chuyện cũ và tận mắt chứng kiến cha mình bị sát hại. Sau khi tỉnh dậy Lý Mục Dương lòng đầy sợ hãi ôm chặt lấy Hoa Nghê. Tối đến mọi người cùng nhau lên đường, đang đi thì Thân Đồng mắc tè nên Hoa Nghê đành đưa cậu bé đi. Nhưng khi cô quay đầu lại thì Thân Đồng đã biến mất. Hơn nữa bản thân cô cũng bị đưa đi. Tuy nhiên đây chỉ là cái bẫy do họ tạo nên nhằm tìm ra hang ổ của kẻ bắt cóc. Còn bên này Hoa Nghê sau khi bị chúng bắt đến nơi thì mới biết kẻ chủ mưu đằng sau là giáo chủ. Bà ta muốn bắt những đứa trẻ này để hiến tế. Cứ cách 10 năm sẽ hiến tế 2 đứa trẻ cho thần Khổng Tước để đổi lấy ơn huệ thần linh ban cho. Hoa Nghê tức giận cho rằng đây là quy định chó má gì thế. Nếu thần Khổng Tước muốn tạo phúc dựa vào việc sát hại người dân, vậy thì vị thần này không thờ cũng được. Tuy nhiên Hoa Nghê vẫn bị bắt đi chọn đứa trẻ chuẩn bị cho nghi lễ hiến tế. Cô ấy đã cố gắng hết sức bịa lý do thần Khổng Tước không thích cái này không thích cái kia để đám trẻ thoát nạn, nhưng giáo chủ lại hạ lệnh bắt tiếp đến khi nào chọn được thì thôi. Sở dĩ giáo chủ ngang ngược như thế là vì ả ta mượn cớ thành Khổng Tước hưng thịnh như ngày hôm nay đều nhờ sự ban phúc của thần Khổng Tước, nếu không hiến tế sẽ chọc giận thần linh. Vì thế thành chủ mặc dù biết chuyện nhưng vẫn không làm gì được. Hoa Nghê không thể thấy chết không cứu. Thế nên cô ấy đã đến nhà lao và nói rằng muốn đưa những đứa trẻ này đến tượng Khổng Tước cầu nguyện và rửa tội trước khi hiến tế, kẻ nào kháng mệnh chém không tha. Nghe vậy hai tên gác cổng sợ hãi mở cửa ra. Sau đó với sự tiếp ứng của Lý Mục Dương, Hoa Nghê nhanh chóng đưa bọn trẻ ra ngoài. Tuy nhiên bọn trẻ thì được cứu thoát nhưng Hoa Nghê đã bị một người áo đen bắt lại. Người đó không ai khác chính là Thanh Kiến. Ngày hôm sau mọi người nhận được thư nặc danh, nếu muốn cứu thánh sứ cần phải hủy bỏ nghi lễ hiến tế. Tuy nhiên giáo chủ lại không đồng ý và để mặc cho Hoa Nghê thành vật hy sinh. Thành chủ vì chịu sự uy hiếp của giáo chủ nên cũng không dám kháng lại lời ả ta. Tuy nhiên Lý Mục Dương khi ngửi thấy mùi trên lá thư thì nhận ra điều gì đó. Tối đến anh ấy cùng thuộc hạ vào rừng trúc điều tra, bởi vì lúc trước Lý Mục Dương từng tặng cho Hoa Nghê một sợi dây chuyền hoa thương cử. Tuy hoa thương cử có lợi cho con người nhưng lại có độc với thực vật, khi Hoa Nghê bị bắt thì dây chuyền chắc chắn vỡ tan. Phấn hoa cũng theo đó mà bay khắp nơi, hơn nữa theo dọc đường nãy giờ cây cối đều có dấu hiệu héo úa. Thế nên kẻ bắt cóc Hoa Nghê chắc chắn đi ngang qua con đường này. Rất nhanh Lý Mục Dương đã phát hiện có hai kẻ bịt mặt đi về phía một ngôi nhà, nhưng khi cả hai đuổi theo thì mới nhận ra đây là cái bẫy. Còn bên này nghi lễ hiến tế vẫn đang tiến hành như thường lệ. Lúc này đột nhiên trên tảng đá tỏa ra ánh sáng vàng và tự xưng là chân thân của Khổng Tước. Sau đó nói rằng hiến tế trẻ con sát nghiệp quá nặng, chỉ thêm oán nghiệt chứ chẳng có ích gì. Muốn ta phù hộ thì không được lạm sát người vô tội nữa, phải hành thiện tích đức mới có phước cho đời. Thì ra không có thần linh gì ở đây cả. Tất cả đều nhờ Hoa Nghê sử dụng những kiến thức từ thời hiện đại để chế tạo thành gương trong suốt. Khi ánh sáng chiếu lên mặt gương chỗ có độ cong lớn thì ánh sáng phản chiếu sẽ phân tán, chỗ có độ cong nhỏ thì ánh sáng phản chiếu sẽ tụ lại. Cứ như thế có thể tạo ra hiệu ứng hình ảnh hoa văn ánh sáng rồi. Thế nên nhờ vào cách này Hoa Nghê mới cứu được đám trẻ. Tuy nhiên chuyện chưa dừng lại ở đó. Trấn Lê Sa hạn hán 3 năm nhưng đám quan viên lại giấu giếm chuyện này không báo. Điều này khiến thành chủ vô cùng tức giận. Thấy vậy Lý Mục Dương đứng ra xin được đến Trấn Lê Sa giải quyết nạn hạn hán. Lúc này giáo chủ cũng đứng ra xin thành chủ để thượng sứ cùng tham gia xem như lấy công chuộc tội. Tuy nhiên đây chỉ là cái cớ.
Bởi vì Hoa Nghê được dân chúng trong thành phong là thần tiên sống, bà ta lo sợ địa vị của mình sẽ bị lung lay nên lần này muốn thượng sứ tìm cơ hội trừ khử cô ấy. Rất nhanh mọi người đã khởi hành đến trấn Lê Sa, thượng sứ đứng ra yêu cầu Hoa Nghê cầu mưa để giải quyết nạn hạn hán, nhưng cô ấy cho rằng cầu mưa cần dựa vào thiên hòa địa lợi, đâu phải muốn cầu là được. Thế nên theo ý kiến của cô, cách tốt nhất vẫn là nên đào giếng. Ngày xưa trấn Lê Sa cây cối tùm tươi tốt nên chắc chắn sẽ có mạch nước ngầm, tuy nhiên sông Khổng Tước đã khô cạn, muốn tìm được mạch nước ngầm e rằng rất khó, thế nên Lý Mục Dương và Hoa Nghê quyết định ra ngoài tìm. Trong lúc cô ấy đang hết mình dùng tay đào mạch nước thì sau đó mới phát hiện Lý Mục Dương có cây sẻng đào. Hoa Nghê kiểu sao mới đầu hông nói gì đi. Tôi đến cả hai cùng nhau ngồi tâm sự. Lý Mục Dương cũng thừa nhận ban đầu đã cho người điều tra cô nhưng kết quả vẫn không điều tra được gì. Mặc dù con người cô kỳ lạ cổ quái, hành động kỳ quặc, khác xa so với người thường, nhưng Lý Mục Dương luôn cảm thấy Hoa Nghê có chân lý mà anh ấy đang tìm kiếm. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, Lý Mục Dương bất ngờ phát hiện ra mạch nước ngầm. Thế nên sau khi trở về anh ấy đã dày công thiết kế bản vẽ xây dựng giếng nước. Tuy nhiên vấn đề trước mắt trấn Lê Sa đều là người già và trẻ em. Để đào được cái giếng này ít nhất cũng mất vài tháng. Trong lúc không biết phải làm sao thì Thanh Kiến dẫn một đám nam nhân đến và xin được góp sức. Tuy nhiên Lý Mục Dương lại không cho rằng hắn ta có lòng tốt như vậy. Thế nên tối đến đã hẹn gặp riêng và hỏi mục đích thật sự của chuyến đi lần này là gì. Thanh Kiến cũng nói thẳng lần này hắn đến chính là vì Hoa Nghê. Khỏi nói cũng biết vị công tử này đã thích thầm Hoa Nghê nhà chúng ta, thế nên cuộc chiến của hai người đàn ông cũng bắt đầu nổ ra. Tối đến Lý Mục Dương đến tìm Hoa Nghê và hỏi vu vơ về mối quan hệ giữa cô và tình địch. Sau khi biết Hoa Nghê và Thanh Kiến chỉ đơn thuần là bạn bè thì anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên cũng không thể quá lơ là địch, thế nên Lý Mục Dương luôn tìm cơ hội phá đám hai người họ. Sau nhiều ngày miệt mài, Hoa Nghê đã thành công tìm thấy mạch nước ngầm và giải quyết vấn đề hạn hán cho người dân ở trấn Lê Sa. Sau khi trở về, Lý Mục Dương mượn cớ lai muội cần phải đi điều tra giáo xứ nên vấn đề sinh hoạt hàng ngày của cô sẽ do mình phụ trách. Nhưng khi đến đoạn thay quần áo cho Hoa Nghê thì Lý Mục Dương bắt đầu e ngại, mắc cỡ quá bây ơi. Tối đến khi Hoa Nghê chuẩn bị đi ngủ thì đột nhiên có người ném giấy đến. Sau khi mở ra đọc thì biết Thanh Kiến hẹn gặp mình, Hoa Nghê ngay lập tức đến chỗ hẹn. Nhưng khi đến nơi thì thấy có điều gì đó khác thường, đang tính bỏ chạy thì đã quá muộn. Còn bên này Lý Mục Dương đến tìm thì không thấy Hoa Nghê đâu, liền biết cô đã xảy ra chuyện. Cũng may trong tình thế nguy nan, anh ấy kịp thời xuất hiện, đâm tên dê sòng một nhát và cứu được cờ rớt. Đám đụng tới người của anh là xong đời nhe cưng. Tuy nhiên Hoa Nghê đã bị trúng xuân được nên cần phải ngâm mình trong nước nóng mới loại bỏ được độc tố. Nhưng mà phải nói thật, giải độc kiểu gì mà tôi coi tôi càng ghiền là sao mấy ní. Tuy nhiên sáng ngày sau khi tỉnh dậy, Hoa Nghê lại quên mất chuyện tối đó, khiến Lý Mục Dương nóng mặt nhưng lại ngại nói. Lý Mục Dương cũng điều tra ra được kẻ chủ mưu đằng sau chính là giáo xứ và thượng sứ. Bà ta sợ Hoa Nghê uy hiếp đến địa vị của ả nên mới mượn tay thượng sứ hủy hoại danh tiếng của cô. Sáng hôm sau mọi người đang vào chiều trình báo sự việc với thành chủ thì phát hiện bà ấy đã qua đời. Dung Ngọc cho rằng kẻ sát hại mẹ cô chắc chắn là Bách Hoa Sát, thế nên thề rằng nhất định sẽ tìm ra Bách Hoa Sát trả thù cho mẹ. Tuy nhiên chuyện này không hề đơn giản như vậy, chắc chắn có kẻ cố ý gây chuyện và đổ tội cho Bách Hoa Sát. Sau khi khám nghiệm tử thi thì phát hiện trên người thành chủ không hề có vết thương ngoài da, tuy nhiên khi kim bạc đâm vào đầu lưỡi thì máu chảy lại là màu đen. Điều này cho thấy thành chủ qua đời là do trúng độc. Nhưng một người cao quý như thành chủ, mọi đồ ăn thức uống đều có người ghi chép vào sổ. Thế nên cách để dẫn độc vào cơ thể chỉ có hoa. Sau khi điều tra tất cả các loại hoa trong phòng thì Lý Mục Dương phát hiện ra 3 loại hoa có vấn đề. Nếu để riêng thì không sao, nhưng khi đặt cạnh nhau thì chúng sẽ gây ra hương thơm độc chết người. Quả nhiên thứ càng xinh đẹp càng nguy hiểm. Sau khi điều tra thì không phát hiện tiệm nào bán 3 loại hoa kể trên. Có thể thấy hung thủ không phải mua trong thành. Quả nhiên tên hung thủ này vô cùng thận trọng và hiểu rất kỹ về các loại hoa. Nếu hoa không mua trong tiệm thì chắc là do tự trồng, chỉ cần tìm ra nơi trồng hoa thì ắt sẽ tìm ra hung thủ. Nhưng phạm vi trồng hoa lớn như vậy làm sao có thể tìm được? Mùa hoa của các loại hoa đó rất ngắn, nhưng vẫn có thể nở rộ sau khi thành chủ mất. Thế nên theo kinh nghiệm am hiểu về các nơi trồng hoa, Lý Mục Thành đã cho thuộc hạ đi điều tra những nơi khoanh tròn trên bản đồ. Sau khi thành chủ mất, nước một ngày không thể không vua. Thế nên Dung Ngọc đã được phong làm tân thành chủ và quyết tâm điều tra hung thủ sát hại mẹ. Ngày hôm sau Hoa Nghê đến tìm Thanh Kiến nhưng Lý Mục Dương cứ nhất quyết đi theo. Sau đó cả ba chơi trò thật hay thách, tuy nhiên Hoa Nghê lại không biết rằng hai nam nhân này cố tình để mình chơi thua. Thanh Kiến hỏi Hoa Nghê rằng có người thích hay không thì cô ấy không hề do dự đáp có, nhưng khi đến Lý Mục Dương hỏi vậy người đó là ai thì Hoa Nghê lại lựa chọn uống rượu. Một lúc sau trong lúc Hoa Nghê đi lấy rượu thì Thanh Kiến đi vào và tỏ tình cô, nhưng kết quả lại bị Lý Mục Dương phá đám. Nam Chín tức giận kéo cô đi về. Tuy nhiên Hoa Nghê cũng không chịu thua, còn nói rằng ngươi là gì của ta chứ? Lo chuyện trên trời dưới đất còn lo đến chuyện của ta à? Lý đại nhân người đừng cản ta đi tìm tình yêu đích thực. Khi câu nói này vừa thốt ra, Lý Mục Dương tức giận đến mức cưỡng hôn cô ấy. Ngại quá bây ơi. Sau khi trở về Lý Mục Dương kể hết sự tình cho A Cường nghe. Sau một hồi được thuộc hạ khai sáng, anh ấy cũng hiểu được cách tán tỉnh con gái là như nào. Thế nên ngày hôm sau Lý Mục Dương liền hẹn Hoa Nghê đi thả diều. Kết quả lại bị Thanh Kiến phá đám, còn bắn thủng con diều của anh ấy. Hơn nữa hai người còn đua nhau trổ tài đánh đàn thổi sáo. Tuy nhiên Lý Mục Dương không ngờ khúc Thanh Sa, bài hát được sáng tác bởi mẫu thân anh ấy nhưng Thanh Kiến lại biết. Thế nên giữa hai người họ rốt cuộc có mối quan hệ gì? Hoa Nghê sau khi trở về thì biết tin ông cha đang chọn vợ cho Lý Mục Dương. Cô ấy biết nếu lần này không tỏ tình thì sau này nhất định sẽ hối hận. Thế nên Hoa Nghê đã lấy hết can đảm đến tỏ tình với Lý Mục Dương. Ban đầu còn tưởng anh ấy không thích mình, kết quả Lý Mục Dương lại thích cô hơn những gì cô tưởng tượng. Sau đó trao cho Hoa Nghê một nụ hôn nồng nàn và hứa rằng sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Thì ra tất cả đều nằm trong kế hoạch của Lý Mục Dương.
Anh ấy hợp tác với ông ta để chọc tức Hoa Nghê đến tỏ tình với mình. Thật là cao minh đấy anh trai à. Kể từ sau khi công khai tình cảm, hai người họ lúc nào cũng cố tình phát cơm chóa, khổ thân kiếp độc thân mà. Sau đó còn cố tình đưa Hoa Nghê đến gặp Thanh Kiến để tuyên bố chủ quyền, hay lắm anh trai à. Tuy nhiên tối đến Lý Mục Dương lại mơ thấy ác mộng, anh ấy thấy người mình yêu bị mũi tên đâm xuyên ngực. Đây là giấc mơ thứ tư và những giấc mơ trước đều trở thành hiện thực nên Lý Mục Dương rất lo lắng cho sự an nguy của Hoa Nghê. Tối đến khi mọi người đến tìm Dung Ngọc thì không gặp được cô ấy. Trước đó giáo chủ có nói đã luyện được một kim đan và muốn dâng nó cho thành chủ. Nhưng Hoa Nghê biết rõ trên đời này làm gì có thuốc trường sinh bất tử, chẳng qua là lừa gạt. Hơn nữa trong số đan dược này có chứa lượng lớn lưu và có rất có hại cho sức khỏe. Mạc Khiên lo lắng có sự an nguy của Dung Ngọc thế nên định tối nay sẽ đi cướp đan dược. Lý Mục Dương không muốn huynh đệ gặp nguy hiểm nên lần này anh ấy sẽ ra tay. Tuy nhiên họ lại không biết đây là cái bẫy do giáo chủ sắp xếp. Hơn nữa Dung Ngọc cũng bị ả ta lợi dụng để diệt trừ Bách Hoa Sát. Trong lúc sắp bị bắt thì đột nhiên một làn cánh hoa rơi xuống, trong phút chốc đã không thấy Lý Mục Dương và Hoa Nghê đâu. Dung Ngọc tức giận hạ lệnh phong tỏa toàn thành truy lùng họ. Rất nhanh mọi người đã bị đám binh lính đuổi theo đến tận nơi. Lý Mục Dương trong lúc bảo vệ Hoa Nghê mà bị trúng một mũi tên, hơn nữa cả hai còn vô tình rơi xuống vách núi. Cũng may không sao, tuy nhiên vì bị trúng tên nên Lý Mục Dương không thể cầm cự được nữa. Thế nên không còn sức để bỏ chạy, trước mắt cần phải xử lý vết thương nên Lý Mục Dương bảo Hoa Nghê hãy mạnh tay rút mũi tên ra. Vì sợ người mình yêu cảm lạnh nên Hoa Nghê đã cởi áo ra đắp cho anh ấy. Kết quả sáng ngày người bị cảm lạnh lại là cô, cũng may thuộc hạ đã nhanh chóng tìm thấy hai người họ. Tuy nhiên tin tức họ gặp nạn đã đến tai Thanh Kiến, hắn ta cũng rất nhanh tìm đến nơi ẩn núp của hai người. Mục đích lần này đến là để khuyên Hoa Nghê quay đầu. Tuy nhiên Hoa Nghê cũng nói thẳng với hắn, từ đầu đến cuối ta chỉ xem ngươi là người bạn vô cùng quan trọng, sau này ngươi nhất định sẽ gặp được người tốt hơn ta gấp ngàn lần. Ôi số phận của một nam tám si tình. Hơn nữa Thanh Kiến còn có lòng tốt bưng trà rót nước tắm cho Lý Mục Dương nhưng lại bị anh ấy hiểu lầm là có ý đồ xấu xa, đúng xui nha má. Trong lúc sắp sửa ăn cơm, thuộc hạ đến báo tin đã tìm ra manh mối nơi trồng hoa, thế nên Lý Mục Dương nhanh chóng đi điều tra ngay. Còn bên này bọn chúng đang đốt hoa để thủ tiêu bằng chứng. Tuy nhiên khi sắp hỏi được hung thủ phía sau thì một bàn tay lạ đã dùng kim châm và giết chết người những khác. Mà kẻ chủ mưu đứng sau mọi chuyện không ngờ lại là Mạc Khiêm. Lý Mục Dương thắc mắc tại sao anh ấy lại làm như vậy. Đơn giản là vì yêu mà không có được nên mới sinh ra oán hận. Mạc Khiêm từ nhỏ đã luôn thích thầm Dung Ngọc nhưng trong mắt cô ấy chỉ chứa mỗi hình bóng Lý Mục Dương. Thế nên mới ám sát Dung Ngọc để dẫn dụ cô ấy đến căn cứ của Lý Mục Dương, từng bước thiết kế mọi chuyện để Dung Ngọc hiểu lầm Lý Mục Dương. Có những thứ không đợi được không có được nên chỉ đành tự mình cướp lấy và tuyệt đối không cho phép bất cứ kẻ nào dám chia rẽ anh ta với người mình yêu. Thế nên thành chủ vì ban hôn cho Lý Mục Dương và Dung Ngọc nên mới bị Mạc Khiêm sát hại. Tất cả lời thú nhận của anh ấy đều bị Dung Ngọc nghe được. Tuy nhiên cô ấy không nỡ ra tay giết Mạc Khiêm mà chỉ chém đứt một lọn tóc và cho người nhốt anh ấy lại. Tối đến Lý Mục Dương đến tìm Mạc Khiêm hỏi cho rõ chuyện. Bởi vì hôm đó sát thủ Mạc Khiêm phái đến lại biết chiêu thức Phi Thiên Yêu, phải biết rằng chiêu thức này chỉ có ở người của Đắc Nguyệt Phường. Mạc Khiêm cũng thú nhận rằng mình có trộn lẫn hương hoa và đặt vào phòng của thành chủ nhưng lại không có ý giết hại bà ấy mà chỉ muốn bà ấy hôn mê. Sau khi suy nghĩ kỹ lại Mạc Khiêm mới nhận ra thì ra mình chỉ là thanh đao trong tay người khác. Khi đó Lý Mục Dương cũng nhận ra kẻ chủ mưu đằng sau thao túng mọi chuyện chính là Thanh Kiến. Tuy nhiên trước đêm thành hôn, Lý Mục Dương lại tiếp tục mơ giấc mơ kỳ lạ. Anh ấy thấy mình bị Phi Tiêu đả thương, hơn nữa Hoa Nghê còn bị Thanh Kiến bắt đi. Sau đó Hoa Nghê như biến thành người khác và trở nên độc ác. Sau khi tỉnh lại, Lý Mục Dương vô cùng lo lắng vì đây không phải là giấc mơ đơn thuần mà nó có liên quan đến tương lai. Quả nhiên trong ngày đại hôn, Thanh Kiến liền xuất hiện và mang đến một món quà bất ngờ cho anh ấy, chính là quậy đục nước lễ thành hôn của tình địch. Lý Mục Dương nói rằng mình đã mơ thấy Thanh Kiến muốn bắt muội đi và bây giờ giấc mơ đã ứng nghiệm, nhưng Hoa Nghê lại không tin đây là sự thật. Hết cách Lý Mục Dương chỉ đành đọc số điện thoại, chuyên ngành cô học và cả chuyện bố cô là ai. Khi ấy Hoa Nghê mới tin đây là sự thật. Sở dĩ Thanh Kiến muốn bắt Hoa Nghê là vì hắn ta muốn thông qua cô để khống chế giáo Khổng Tước, từ đó bức cung ép Dung Ngọc thoái vị và hủy hoại thành Khổng Tước. Đây đều là giấc mơ Lý Mục Dương mơ thấy. Thế nên để thay đổi kết cục bi thảm, điều trước mắt cần làm là Hoa Nghê phải từ chức thánh sứ Khổng Tước để không bị Thanh Kiến lợi dụng. Tuy nhiên khi Hoa Nghê đến để xin từ chức thì Dung Ngọc lại không đồng ý, mặc cho Lý Mục Dương đến giải thích, nếu không để Hoa Nghê từ chức thì sau này sẽ gây ra đại họa. Thấy Dung Ngọc không đồng ý, Lý Mục Dương chỉ đành quỳ xuống xin khai ân. Lúc này Hoa Nghê cũng xông vào xin cô ấy cho mình toại nguyện, cuối cùng Dung Ngọc vẫn là đồng ý. Tuy nhiên Thanh Kiến không bắt được Hoa Nghê thì hắn ta chắc chắn sẽ nghĩ ra kế hoạch khác. Lý Mục Dương đoán rằng hắn ta chắc chắn đi tìm bùa phi châm. Bùa phi châm này vốn là thứ thuộc về Cố thành chủ, có thể điều động một đội quân thần bí ngoài thành. Khi chưa có lệnh thì họ sẽ hóa thành nông dân và ẩn mình trong ruộng, nhưng khi thấy lệnh bùa phi châm thì lập tức hóa thành binh lính chinh chiến xa trường. Bởi vì tiên thành chủ mất quá đột ngột nên chưa kịp nói bí mật này cho Dung Ngọc biết, nếu để Thanh Kiến lấy được vật này e rằng tai họa khó mà lường trước được. Thế nên trên đường Lý Mục Dương trở về đã bị Thanh Kiến chặn lại, thì ra Thanh Kiến chính là ca ca của anh ấy. Vì muốn báo thù cho cha mẹ nên mới âm mưu lên kế hoạch. Tuy nhiên cả hai anh em vì không có cùng chung chí hướng nên cuối cùng không hợp mà tan. Sau đó đánh nhau dữ dội. Tuy nhiên đến cuối cùng Thanh Kiến vẫn không nỡ tay đả thương đệ đệ, nhưng Lý Mục Dương lại vô tình làm ca ca bị thương. Lý Mục Dương đuổi theo Thanh Kiến đến tấn vách đá và khuyên ca ca nên quay đầu là bờ. Tuy nhiên Thanh Kiến bất chấp sự khuyên nhủ của đệ đệ mà nhảy khỏi vách núi. Khi Lý Mục Dương xuống núi để xem thử thì phát hiện trên vách đá có dấu móng tay. Điều này chứng tỏ Thanh Kiến chưa chết mà hiện còn đang ở trong thành. Còn bên này Trần đại nhân khuyên Dung Ngọc sớm tìm nam nhân khác để sớm có con nối dõi.
Hơn nữa ông ta cũng đã có ứng cử viên sáng giá, mặc dù Trần đại nhân nói đây là cháu trai ông ta nhưng có vẻ tên này không hề đơn giản. Trong lúc giáo chủ dâng đan dược cho Dung Ngọc thì hắn ta đã ngăn cản và uống đan dược trước, quả nhiên 1 giây sau hắn ta đã nôn đã máu. Điều này chứng tỏ trong đan dược có độc, tuy nhiên không ngờ đây lại là một cái bẫy. Trong lúc Dung Ngọc muốn tháo mặt nạ hắn xuống thì cô ấy bỗng cảm thấy mọi thứ xung quanh mờ đi và đầu đau nhức dữ dội, sau đó thì ngất đi. Còn bên này Mạc Khiêm khi nghe thấy tiếng sáo liền nhận ra có vấn đề, tuy nhiên muốn ngăn căn cũng đã muộn màng. Dung Ngọc hoàn toàn bị hắn ta khống chế và nhẫn tâm đuổi anh ấy đi, còn bên này thượng sứ bị giáo sứ mê hoặc và yêu cầu hắn ngày mai đến vách núi Khổng Tước nhảy điệu nhảy bay lên trời. Đến lúc đó chỉ cần nhảy xuống núi cầu xin thần Khổng Tước trả lại sự trong sạch cho giáo phái là được, hơn nữa còn dụ hắn rằng đến giữa núi sẽ có tín đồ tiếp ứng. Không ngờ kế hoạch ngu xuẩn này mà thượng sứ cũng tin và thực hiện theo, kết quả như nào thì mọi người cũng hiểu. Chơi ngu thì tự chịu nha cưng, sở dĩ giáo chủ làm như vậy là muốn đổ lỗi mọi chuyện cho hắn, còn ta thì trong sạch và không dính líu gì trong vụ đầu độc thành chủ. Lúc này Lý Mục Dương muốn đến nói cho Dung Ngọc mọi chuyện nhưng kết quả lại bị nhốt lại, quả nhiên vị công tử mặt nạ không ai khác chính là Thanh Kiến. Hắn ta cho rằng chỉ cần làm vậy thì có thể trả thù cho cha mẹ rửa hận, tuy nhiên Thanh Kiến lại không biết rằng mình chẳng qua cũng chỉ là con cờ trong tay người khác mà thôi. Đợi Thanh Kiến mưu quyền đoạt vị và có được vị trí thành chủ thì tên áo xanh này sẽ có thể danh chính ngôn thuận mượn cớ trừ khử nghịch tặc để giết chết Thanh Kiến. Còn bên này Hoa Nghê tìm cách lẻn vào đại lao tìm Lý Mục Dương, sau đó tìm cách cởi xích trói cho anh ấy. Chỉ cần dùng axit làm ăn mòn xích sắt là có thể thoát ra được. Tuy nhiên khi Thanh Kiến thấy vết thuốc được bôi trên vai Lý Mục Dương, hắn ta liền nhận ra Hoa Nghê đã từng đến đây, thế nên đã tương kế tự kế bắt cô lại. Ban đầu Hoa Nghê còn tưởng Thanh Kiến thật sự thích mình nên mới coi anh ta là bạn, tôi cũng tưởng là dạy luôn quý dị, không ngờ Thanh Kiến không hề có hứng thú với cô, mà chỉ tò mò không biết rốt cuộc là người phụ nữ thế nào có thể khiến Lý Mục Dương mềm lòng như vậy. Thế nên Thanh Kiến nói rằng chỉ cần Hoa Nghê chết thì hắn sẽ thả Lý Mục Dương ra. Tuy nhiên thuốc hắn cho Hoa Nghê uống không phải là thuốc độc mà là thuốc quên đi ký ức, sẽ rất nhanh Hoa Nghê sẽ không còn nhớ Lý Mục Dương là ai. Còn bên này Dung Ngọc vì bị tiếng sáo hấp dẫn nên từ ngày không có Thanh Kiến, đầu óc cô ấy trở nên mê muội và dường như mất kiểm soát. Nếu cứ tiếp tục ngủ say như vậy e rằng sẽ không tỉnh lại được nữa. Sau khi nghe ngự y nói trong dân gian có cây thường lục, quả của nó có thể nhuộm màu, cũng có thể làm thuốc có tác dụng điều dưỡng thần kinh. Tuy nhiên thượng lục cũng là cây có độc nên lời đồn này chưa chắc đã đúng. Tuy nhiên vì cứu Dung Ngọc, Mạc Khiêm không ngần ngại lấy thân mình làm thuốc thử, nhưng vì độc tố quá mạnh nên e rằng Mạc Khiêm khó mà qua khỏi. Trước khi chết tâm nguyện cuối cùng của anh ấy lại là muốn ở bên hầu hạ Dung Ngọc, Mạc Khiêm đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái chết của mình. Anh ấy sắp xếp mọi việc ổn thỏa rồi mới yên tâm ra đi. Trước khi mất Mạc Khiêm còn đặc biệt làm một cây hoa mà người thương yêu thích. Sau khi Dung Ngọc tỉnh lại và cũng biết được hết mọi chuyện mà Mạc Khiêm đã làm cho mình, cô ấy đau lòng và tự trách vì không sớm nhận ra tình cảm của anh ấy. Đúng là đôi uyên ương mệnh khổ mà. Tuy nhiên chuyện còn chưa dừng lại ở đó. Thanh Kiến cho người xúi giục giáo chủ phản động, sau đó dùng pháo tự chế nổ sạch toàn thành khiến bách tính lâm vào cảnh khốn khổ. Dung Ngọc cũng bị hắn chọc tức đến mức hộc máu, còn giáo chủ cũng phải nhận quả báo mà bà ta tạo ra. Sau khi tỉnh lại Dung Ngọc liền muốn đi tìm Thanh Kiến báo thù, nhưng với tình hình hiện tại của cô chẳng khác nào là đi nộp mạng. Nhờ sự an ủi của Hoa Nghê cuối cùng Dung Ngọc cũng bình tĩnh trở lại. Trong lúc đang luyện kiếm, Dung Ngọc cảm thấy bụng đau nhức dữ dội. Sau khi được đại phu bắt mạch thì mới biết cô ấy đã mang thai cốt nhục của Mạc Khiêm, còn bên này tên chủ mưu lại bị Thanh Kiến giật bẫy và giết không thương tiếc. Cuối cùng lại chết trên ngai vàng hắn ao ước bấy lâu nay. Thanh Kiến tuy đã có tất cả nhưng hắn lại không thấy vui chút nào, thế nên lại bắt đầu gây chuyện. Lúc này Hoa Nghê hoàn toàn đã mất đi ký ức và bị Thanh Kiến mê hoặc, cô ấy không những không nhớ Lý Mục Dương là ai mà thậm chí còn dùng châm đâm anh ấy bị thương. Hơn nữa Thanh Kiến còn tuyên bố với thiên hạ rằng ngày mai sẽ là ngày đại hôn của hắn với Hoa Nghê. Tuy nhiên Hoa Nghê đã mất trí nhớ rồi, nhưng sau khi nghe tin này cô ấy lại khóc. Thì ra Hoa Nghê không hề bị mất trí nhớ, sở dĩ cô ấy làm như vậy là muốn diệt trừ Thanh Kiến. Nhưng Hoa Nghê quá xem thường hắn ta, Thanh Kiến sao có thể dễ dàng mắc mưu vậy chứ? Quả nhiên ngày gì đến cũng sẽ đến, lễ đại hôn cuối cùng cũng phải xảy ra. Tuy nhiên Hoa Nghê cũng đã an bài sẵn mọi thứ. Trước ngày thành hôn cô ấy nói rằng muốn được ngồi trên khinh khí cầu du ngoạn toàn thành. Quả nhiên Thanh Kiến đã đáp ứng mong muốn cho cô. Khi Lý Mục Dương cùng Dung Ngọc dẫn binh tiến đánh vào thành, Hoa Nghê biết rằng cơ hội của mình đã đến nên đã đốt cháy khinh khí cầu, muốn đồng quy vô tận với hắn. Tuy nhiên Lý Mục Dương sao có thể trơ mắt nhìn người mình yêu nộp mạng như vậy? Anh ấy và những người khác dùng cung tên có nối sợi dây bắn vào thành khinh khí cầu và cố hết sức kéo lại. Tuy nhiên chỉ 1 giây sau đó khinh khí cầu nổ tung tóe, Hoa Nghê lại quay trở về hiện đại. Sau đó mới biết rằng cô chỉ bị ngã và hôn mê nửa tiếng mà thôi, hoàn toàn không có thành Khổng Tước nào như cô nói. Hoa Nghê cầm Hoa Vĩnh Cửu đến chỗ cũ và tìm thấy một quyển tiểu thuyết. Khi đọc nó cô ấy biết được thành Khổng Tước trong tiểu thuyết cũng có cái kết viên mãn. Anh em Lý Mục Dương hòa hợp, Dung Ngọc và Mạc Khiêm không còn phải chia lìa. Lai Muội và A Cường cũng kết thành lương duyên, nhưng tất cả hoàn toàn không hề có dấu vết nào của cô. Tuy nhiên khi Lý Mục Dương nhìn vào chiếc vòng tương tư đeo trên tay thì rơi vào trầm mặc, cảm giác dường như mình đã quên một ai đó rất quan trọng. Khi nhìn thấy Hoa Vĩnh Cửu xuất hiện ở vách núi, Lý Mục Dương dường như nhớ ra điều gì đó. Còn Hoa Nghê ở thời hiện đại vẫn luôn đợi Lý Mục Dương xuất hiện, không ngờ cuối cùng bộ phim lại có cái kết bia. Cảm ơn mọi người đã đón xem.